đi, bộ đít. Ơi, bụi đất là lên. Mở cái nắp xe lên. Một cái cắn. Không, đằng sau lưng em. Đứng chỗ rừng cây mà, đứng chỗ này nè, qua đây. Còn thôi đi xuống dưới đây. Nó muốn mở nắp xe cho nó được không? Đứng nó thôi, đứng nó thôi con. Đứng nó thôi. Đứng nó thôi Thi, đứng nó thôi Thi. Thi đứng nó coi được rồi. Rồi đi. Đứng thôi, mẹ nói đứng ở đó thôi. Rồi cho chị Hai đi cho chị Hai đi xuống. Rồi Kelly xuống đi. Rồi Kelly xuống đi, bước xuống, hỏi chị xuống. Rồi đứng đó thôi con. Bữa đường bị cái này rồi.
cái lùm cây. Rồi. Rồi. Đứng đây nè. Thôi đứng đây.